Nhắc đến Hà Lan là y như rằng người ta nghĩ ngay đến một quốc gia bé bằng hạt tiêu nằm nép bên góc Tây Bắc của châu Âu. Những chuyện đời quốc gia này thì to tổ trảng, khiến dân thiên hạ không ít lần phải quay đầu nhìn lại. Diện tích thì khiêm tốn thật, nhưng mà không vì thế mà Hà Lan kém phần màu mè. Lịch sử thì có này, văn hóa có, thiên nhiên có, mà tư duy xã hội thì táo bạo khỏi bàn. Người Hà Lan kiểu là trời kêu ai nấy dạ, nhưng mà dạ xong là bắt tay vào làm, từ chuyện chống nước đến chuyện mở hướng đi riêng trong đủ thứ lĩnh vực hiện đại. Bước vào thế giới của Hà Lan, bạn sẽ thấy đây không chỉ là đất của tulip hay cối xay gió, có tiếng mà không có tuổi. Đằng sau vẻ đẹp yên bình ấy là cả một dân tộc chăm chỉ cày cuốc và sáng tạo không ngừng. Hệ thống đô thị xịn sò, giao thông đẹp như đồ chơi, công nghệ lúc nào cũng chạy trước vài bước và lối sống thì đầy tính nhân văn. Tất cả tạo nên một vibe rất Hà Lan, rất thực tế, thoải mái, cởi mở mà vẫn cực kỳ thông minh. Không dừng lại ở đó, quốc gia này còn giữ cả kho lịch sử chất lượng cao, từ các trung tâm buôn bán ngày xưa, mấy công trình nhìn phát biết ngay hàng độc cho đến những chính sách tiên phong khiến nhiều nước phải mắt tròn mắt dẹt. Hà Lan vừa bình dị, vừa ngầu, vừa truyền thống, vừa hiện đại. Nói chung là mix lại một cái là thành bản sắc không lẫn đi đâu được. Thế nên mỗi khi nhắc đến Hà Lan, người ta không chỉ thấy một đất nước bé bé mà thấy cả một hành trình khám phá đầy thú vị, mở ra đủ góc nhìn mới toanh khiến ai cũng muốn tìm hiểu thêm. Và trong video này, tụi mình sẽ cùng bóc tách thêm một loạt sự thật thú vị về Hà Lan. Nghe tưởng đùa mà hóa ra là thật 100% luôn. Delta Works, hệ thống chống lũ ngầu nhất quả đất. Người Hà Lan không chỉ giỏi trong việc đào kênh mà họ còn cân tim luôn cả thiên nhiên. Một minh chứng đó là Delta Works, hay còn gọi là công trình bảo vệ biển Bắc. Đây là một chuỗi các công trình xây dựng cực kỳ hoành tráng ở phía tây nam Hà Lan nhằm chống lũ cho khu vực hạ lưu của ba con sông lớn là sông Ranh, Meuse và Scheldt. Dự án này ngốn đến 9 tỷ đô la Mỹ bắt đầu năm 1956 và phải gần nửa thế kỷ sau mới hoàn thành. Đổi lại thì Hà Lan có một hệ thống phòng chống lũ được đánh giá là tiên tiến nhất hành tinh, lọt top 7 kỳ quan kỹ thuật hiện đại do Hiệp hội Kỹ sư xây dựng Mỹ bình chọn. Hệ thống này bao gồm 3.000 km đê biển, 10.000 km đê sông cùng với mạng lưới kênh rạch như bàn cờ. Mỗi công trình đều được thiết kế để chịu được siêu bão xảy ra một lần trong 10.000 năm, tức là nếu mà có kiếp sau thì nó vẫn trụ được ấy. Trong số này thì rào chắn Oster tên như này là công trình hack não nhất, vừa khó thi công, vừa tốn tiền, vừa tốn thời gian. Dài 9 km nằm giữa hai đảo lớn. Ban đầu họ chỉ định xây đập chắn thôi, nhưng mà do người dân phản đối vì sợ phá hệ sinh thái biển nên Hà Lan chơi lớn luôn, lắp các cửa cống khổng lồ. Bình thường thì mở để cá tôm bơi tung tăng, nhưng mà khi bão đến thì sẽ sập xuống như trong phim hành động. Từ năm 1986 đến nay, nó mới phải đóng có 25 lần thôi, nhưng mỗi lần là cứu cả vùng khỏi ngập lụt. Đặc biệt đập này có thể hoạt động ổn định đến 200 năm nữa, nên có thể nói là nó là siêu nhân của ngành xây dựng. Nhờ Delta Works, Hà Lan giờ đây trở thành siêu sao của ngành thủy lợi thế giới, với 2.500 công ty hoạt động trong ngành, mang về gần 18 tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Thậm chí họ còn chế tạo được máy tạo sóng tự nhiên lớn nhất thế giới, cao đến 5 mét, để thử nghiệm đập. Nghe như kiểu phim viễn tưởng nhưng mà là thật 100%. Hà Lan, quốc gia cho phép dùng cần sa công khai và rất biết cách kiểm soát. Bạn có thể đã từng nghe đến cà phê Hà Lan, nhưng mà đừng có nhầm, cà phê ở đây không chỉ đơn giản là uống đâu. Trước đây thì cần sa cũng bị cấm như bao nơi khác, nhưng từ cuối thế kỷ 20, Hà Lan đã quay xe và hợp pháp hóa việc sử dụng nó cho mục đích cá nhân. Tại sao lại như vậy? Bởi vì người Hà Lan nghĩ đơn giản thế này, cấm cũng chẳng thể cấm được, nên thay vì đuổi bắt cả làng thì họ chọn cách tập trung vào những tội phạm thật sự nguy hiểm, tức là những kẻ buôn bán số lượng lớn gây hại đến cộng đồng. Họ còn có một tư tưởng khá tiến bộ, đó là mỗi người có quyền tự quyết về sức khỏe của chính mình. Ví dụ như việc trợ tử cho bệnh nhân nan y cũng được chấp nhận. Vậy nên cần sa được xem là vấn đề y tế, tương tự như thuốc lá hay là rượu vậy, thay vì coi nó là hàng cấm kinh dị như nhiều nơi khác. Ở Hà Lan thì pháp luật chia ma túy thành hai nhóm, đó là thuốc mềm như cần sa, thuốc ngủ, thuốc an thần được xem xét nhẹ nhàng, và thuốc cứng kiểu heroin, cocaine, thuốc lắc thì vẫn tuyệt đối cấm, khỏi phải ban. Cần sa chỉ được buôn bán ở các quán cà phê có giấy phép hẳn hoi và họ phải tuân thủ khá nhiều luật như là không bán cho người dưới 18 tuổi này, không quảng cáo rầm rộ, không gây mất trật tự xung quanh và mỗi khách chỉ được mua tối đa 5 gram mỗi lần thôi. Về cơ bản thì hợp pháp nhưng mà nó không tự do tuyệt đối. Chính sách này tuy gây tranh cãi nhưng lại có tác động tích cực rõ rệt, vì thay vì phải lén lút đi gặp người xấu để phê thì người dùng có thể tiếp cận cần sa an toàn hơn, từ đó giảm rủi ro bị dụ dỗ chuyển sang ma túy nặng.
Tuy nhiên chính sách này cũng kéo theo hệ quả dở khóc dở cười, nhất là ở Amsterdam khi mà khách du lịch đổ về đông nghịt chỉ để thử thôi. Và thế là từ đất nước của hoa tulip và cối xay gió, Hà Lan bị gán luôn cái biệt danh nghe không vui mấy, đó là thiên đường ma túy. Một ví dụ điển hình đó là thành phố Maastricht nằm gần biên giới nước Đức và Bỉ. Mỗi ngày thì hàng trăm xe đổ về chỉ để mua hàng cấm, khiến giao thông lộn xộn, còn các tay cò mồi thì giải thính công khai ngoài phố, gây phiền phức cho dân địa phương. Vậy nên sau này chính phủ đã ra tay siết lại khi mà các quán cà phê chỉ được bán cho cư dân Hà Lan có đăng ký thành viên, mỗi tiệm được nhận tối đa 1.500 hồ sơ mỗi năm. Nghĩa là nếu mà bạn muốn phê thì bạn phải là dân địa phương có hộ khẩu hẳn hoi. Rotterdam, cảng biển lớn nhất châu Âu và là một trong những cảng bận rộn nhất hành tinh. Nếu bạn nghĩ Hà Lan chỉ nổi tiếng với cối xay gió, hoa tulip và cần sa thì bạn mới biết được có một nửa sự thật thôi. Vì thật ra thì đất nước nhỏ bé này còn sở hữu một con quái vật trong ngành logistics mang tên là cảng Rotterdam, cảng biển lớn nhất châu Âu và từng là cảng bận rộn nhất thế giới trong suốt hơn 4 thập kỷ liền. Nằm ở thành phố Rotterdam thuộc tỉnh Nam Hà Lan, cảng này rộng tới 105 km2, trải dài dọc theo bờ biển hơn 40 km. Để dễ hình dung thì diện tích của nó gần bằng 20.000 sân bóng đá gộp lại. Không đùa đâu, nó là một khu phức hợp siêu khổng lồ, vừa chứa hàng, vừa vận chuyển, vừa xử lý, vừa quản lý như một thành phố cảng thu nhỏ. Từ năm 1962 đến năm 2004 thì Rotterdam là cảng có khối lượng hàng hóa qua lại lớn nhất hành tinh trước khi bị soán ngôi ở các cảng siêu cấp ở châu Á như là Singapore và Thượng Hải. Tuy nhiên Rotterdam vẫn là số 1 của châu Âu và điều đó không hề thay đổi cho đến tận ngày nay. Cụ thể vào năm 2022, tổng sản lượng hàng hóa thông qua cảng đạt hơn 516,8 triệu tấn. Cảng Rotterdam giữ một vai trò cực kỳ quan trọng trong chuỗi cung ứng toàn cầu bởi nó chính là cửa ngõ vận tải đường biển của lục địa già. Ước tính thì hơn 36% lượng hàng hóa bằng đường biển nhập vào châu Âu đều đi qua đây trước khi tiếp tục được phân phối đến các quốc gia khác bằng tàu nhỏ, xà lan, tàu hỏa hay xe tải. Kiểu nó hoạt động như trái tim của thương mại châu Âu ấy, và bạn muốn hàng hóa đi đâu thì Rotterdam đều lo được. Đặc biệt, cảng này là một hình mẫu về công nghệ và tự động hóa. Tại đây bạn sẽ thấy những chiếc cần cẩu robot tự động bốc dỡ hàng, những xe tải không người lái chạy như phim khoa học viễn tưởng và hệ thống theo dõi hàng hóa bằng trí tuệ nhân tạo để đảm bảo hiệu suất và độ chính xác tối đa. Không dừng lại ở việc nhanh, hiệu quả mà Rotterdam còn cực kỳ chú trọng đến môi trường bởi họ đã đặt ra mục tiêu cực kỳ tham vọng, đó là trở thành cảng không phát thải khí nhà kính vào năm 2050. Để làm được điều đó thì chính quyền Hà Lan đang đầu tư mạnh vào các giải pháp năng lượng sạch, thu giữ và lưu trữ carbon và phát triển các trung tâm công nghiệp xanh dọc theo khu vực cảng. Nghĩa là vừa bận rộn vừa xanh sạch, đúng chất Hà Lan. Quốc gia có 100% tàu điện chạy bằng năng lượng gió. Thật bất ngờ nhưng mà lại rất Hà Lan, đó là từ tháng 1 năm 2017, toàn bộ hệ thống tàu điện công cộng của nước này đã chuyển sang chạy hoàn toàn bằng năng lượng gió. Bạn không nghe nhầm đâu, cả quốc gia này gần như nói không với nhiên liệu hóa thạch trong ngành tàu điện và đây là một bước đi cực kỳ mạnh mẽ để chống biến đổi khí hậu. Chính phủ Hà Lan đã hoàn thành mục tiêu này nhờ sự hợp tác với nhà cung cấp năng lượng bền vững là Eneco và các chính sách ưu tiên xây dựng trang trại điện gió trên khắp đất nước, đặc biệt là dọc theo các bờ biển, nơi mà gió thổi banh nóc quanh năm. Theo ước tính thì chỉ cần một tua bin gió chạy trong 1 giờ thôi là đã đủ cung cấp điện cho một chuyến tàu chạy được 200 km rồi. Giờ đây thì tàu điện chạy bằng gió đã trở thành biểu tượng mới của Hà Lan, ngang hàng với cả hoa tulip và cối xay gió. Đúng là gió vẫn là bạn, mà giờ nó lại còn là bạn tích cực nữa. Hà Lan, quốc gia có 26% diện tích nằm dưới mực nước biển. Nghe như phim viễn tưởng nhưng mà hoàn toàn có thật đấy. Hà Lan là một trong những quốc gia thấp nhất thế giới với khoảng 26% diện tích và 21% dân số đang sống dưới mực nước biển. Độ cao trung bình của nước này chỉ khoảng 30 m, trong khi người hàng xóm Đức thì cao tận 263 m. Khi đi tàu từ Đức sang Hà Lan, bạn sẽ nhìn thấy đường chân trời thẳng tăm tắp như kẻ bằng thước luôn, phẳng đến lạ kỳ. Vì sao nó lại phẳng như vậy? Là bởi vì Hà Lan nằm ngay lưu vực thoát nước của 3 con sông lớn châu Âu, đó là Rhine, Meuse và Scheldt, cộng thêm nhiều nhánh sông nhỏ. Điều này đã biến cả đất nước như một cái chảo khổng lồ đựng nước vậy. Điểm thấp nhất của Hà Lan đó là Zuidplaspolder, thấp hơn mực nước biển tận 7 m. Điểm cao nhất thì là Van Serburg, chỉ cao 322 m. Điều này có nghĩa là một cái mỏm đất nhỏ ở đây cũng được coi là núi rồi. Có một câu nói nổi tiếng ở Hà Lan Chúa tạo ra thế giới nhưng mà người Hà Lan thì tạo ra Hà Lan. Và quả thật là như vậy.
Người Hà Lan đã giành giật đất từ biển vào hồ. Hiện nay thì gần 17% diện tích Hà Lan là đất khai hoang từ nước. Những công trình đê điều, cối xay gió, kè biển ra đời từ thời Trung Cổ để giúp giữ đất, thoát nước và chống lũ. Những chiếc cối xay gió ngày nay dù không còn dùng để bơm nước nhiều nữa nhưng vẫn là biểu tượng bất tử, được lưu giữ tại làng Kinderdijk, nơi đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Tuy nhiên, mọi chuyện không chỉ toàn màu hồng. Việc hút nước liên tục kết hợp với biến đổi khí hậu đang khiến đất nền ở Hà Lan sụt lún từ 4 đến 8 mm mỗi năm. Nguy cơ lũ lụt tăng cao, móng nhà nứt toác. Chính vì thế mà Hà Lan đã thay đổi tư duy, không phải lúc nào cũng chống lại nước mà đôi khi phải nhường chỗ cho nước. Đó là lý do dự án Room for the Water ra đời. Thay vì cứ xây đê ngày càng cao, giờ sống sau tường 10 mét thì ai dám mở cửa sổ, thì người Hà Lan đang tạo hồ chứa trong nội địa để nước có chỗ tràn vào, sống chung với nước thay vì đánh nhau với nó. Bên cạnh đó thì chính phủ cũng đang hướng đến xanh hóa toàn diện. Họ xây dựng 15 quần đảo mặt trời với hơn 73.000 tấm pin mặt trời. Dự kiến đến năm 2030 sẽ cấm bán xe chạy xăng và dầu diesel. Đến năm 2030 thì lắp thêm khoảng 1.100 tua bin gió. Cứ gọi là tận dụng tối đa gió trời thôi. Hà Lan, cái nôi của thị trường chứng khoán đầu tiên trên thế giới. Giờ hãy đến với phần dành cho những bạn nào đam mê tài chính này. Vào thế kỷ 17 thì Hà Lan đã sáng lập ra công ty Đông Ấn, tổ chức thương mại hùng mạnh bậc nhất thời đó. VOC không chỉ là công ty mà còn là gần như là một quốc gia thu nhỏ, có quyền gây chiến, ký hiệp ước, lập thuộc địa, thậm chí là xử tử phạm nhân. Ngày 20 tháng 3 năm 1602 thì VOC được thành lập và đi kèm theo đó là sự ra đời của sàn giao dịch chứng khoán Amsterdam, cái nôi của thị trường chứng khoán hiện đại đầu tiên trên thế giới. Từ đó thì Amsterdam trở thành trung tâm tài chính hàng đầu châu Âu, còn VOC thì phát triển thần tốc, gửi gần 1 triệu người đến châu Á trên hơn 4.700 con tàu, thu về hơn 2,5 triệu tấn hàng hóa. Họ còn thiết lập đế chế thương mại từ Indonesia đến Nhật Bản, kiểm soát ngành gia vị, thuốc lá, khoáng sản với những lợi nhuận khủng khiếp, trả cổ tức lên đến 18% mỗi năm, một con số mơ ước với bất kỳ nhà đầu tư nào. Tuy nhiên không có gì là mãi mãi, đến năm 1799 thì VOC bị giải thể vì tham nhũng, chiến tranh, chi phí quản lý phình to. Dù góp công lớn cho kinh tế Hà Lan nhưng mà công ty này cũng từng dính nhiều tai tiếng, đặc biệt là sử dụng lao động cưỡng bức trong các thuộc địa. Kênh đào Amsterdam, di sản có 102 của thế giới. Khi nhắc đến Hà Lan, người ta thường nghĩ ngay đến cối xay gió và hoa tulip rực rỡ. Nhưng mà khoan đã nhé, đất nước này còn có một đặc sản nữa mà ai tới cũng phải trầm trồ. Đó chính là hệ thống kênh đào cực kỳ độc đáo ở Amsterdam. Thực ra kênh đào ở đây đã có từ tận thế kỷ 16 rồi, nhưng mà phải sang đến thế kỷ 17 thì hệ thống này mới bung lụa thật sự. Hiện tại Amsterdam có hơn 100 km kênh đào, khoảng 90 hòn đảo và tới 1.500 cây cầu. 4 kênh đào chính tạo ra một vòng bán nguyệt bao quanh trung tâm thành phố. Nhìn từ trên cao trông chẳng khác nào chiếc bánh donut nhưng là phiên bản chảy nước. Đầu tiên là kênh Single nằm ở ngay trung tâm và cũng là kẻ mở bát trong mạng lưới kênh này. Nó kéo dài từ vịnh A đến quảng trường Moonplan, vừa đi vừa ngắm cảnh là mê chữ E kéo dài. Dọc hai bên bờ bạn sẽ thấy những ngôi nhà cổ kính, kiến trúc xịn sò và đặc biệt là chợ hoa Bloemenmarkt, chợ hoa nổi tiếng với những gian hàng nổi thật sự vì nó nằm trên thuyền trôi bập bềnh giữa kênh mà. Kế tiếp là kênh Herengracht, dịch nôm na là kênh của quý ông. Ban đầu nó chỉ là một con hào phía sau Single thôi, nhưng mà đến năm 1612 thì được mở rộng ra dài 2,4 km. Khu này từng là khu nhà giàu với dân cư toàn thị trưởng, thương nhân có số má và cả nhân vật hoàng tộc. Chuyển sang kênh Keizerstraat hay còn gọi là kênh Hoàng đế và cũng là kênh rộng nhất trung tâm Amsterdam khi rộng gần 28,5 m. Nó được xây vào đầu thế kỷ 17 và có một điểm cực kỳ đặc biệt, đó là Homo Monument, tượng đài đầu tiên trên thế giới tưởng niệm những người đồng tính bị Đức Quốc xã sát hại. Một địa điểm nhỏ nhưng mà mang thông điệp lớn. Cuối cùng là kênh Prinsengracht hay là kênh Hoàng tử, vừa dài nhất trong số các kênh lớn, vừa giàu có về lịch sử. Được xây dựng từ năm 1612, kênh này nối liền hai khu nổi tiếng đó là Weteringbroek và Jordan bằng những cây cầu. Hai bên là những ngôi nhà cổ có từ thời Hoàng kim Hà Lan. Veluwemeer, cây cầu nước ngắn nhất thế giới mà chất thì khỏi bàn. Ta đến với một công trình có 102, đó là cầu nước Veluwemeer ở thị trấn nhỏ Harderwijk, phía đông Hà Lan. Vâng, bạn không nhìn nhầm, đây là một cây cầu dành cho nước chảy bên trên, xe chạy bên dưới.
Ban đầu người ta định xây cầu cao để tàu qua hoặc là đào hầm dưới nước cho xe đi, nhưng mà cả hai phương án đều quá đắt đỏ. Cuối cùng thì người Hà Lan nghĩ ra một giải pháp cực dị nhưng mà lại hiệu quả cực cao, đó là làm một cây cầu nước. Được khánh thành năm 2002, cây cầu dài 25m, rộng 19m, sâu 3m, được sử dụng hơn 22.000 mét khối bê tông để giữ cho nước phía trên không rơi xuống đầu xe. Phía trên là kênh nước, phía dưới là đường bộ sâu tận 10m cho 28.000 lượt xe chạy qua mỗi ngày. Hai bên còn có lối đi bộ cho du khách vừa tản bộ vừa ngắm nước chảy trên đầu. Tuy không đạt kỷ lục Guinness nào nhưng mà cây cầu này vẫn khiến dân tình toàn thế giới phải xỉu ngang vì cái sự sáng tạo quá mức của nó. Quốc gia có phố đèn đỏ hợp pháp, hợp lý và hợp tình. Nếu bạn nghĩ phố đèn đỏ chỉ tồn tại trong lời đồn thì mời bạn đến với Amsterdam, nơi phố đèn đỏ là có thật và còn hợp pháp luôn nhé. Từ năm 2000, Hà Lan đã chính thức hợp pháp hóa bán hoa với điều kiện là người hành nghề phải từ 18 tuổi trở lên và khách hàng thì ít nhất phải 16 tuổi. Sau đó thì các khu đèn đỏ mọc lên như nấm, trong đó nổi tiếng nhất là The Wallend, khu phố cổ kính, nhộn nhịp và đỏ rực ánh đèn neon. Ở đây bạn sẽ thấy các cô gái đứng sau lớp kính trong những căn phòng nhỏ, ăn mặc gợi cảm, mời gọi khách một cách rất chuyên nghiệp. Nếu mà rèm kéo lại nghĩa là đang có khách, đơn giản dễ hiểu, không cần Google dịch. Ngoài bán hoa, khu đèn đỏ còn là combo giải trí với các cửa hàng đồ chơi người lớn, câu lạc bộ thoát y, bảo tàng, thậm chí có cả gian hàng cho người muốn nhìn trộm. Nghe nó hơi rợn nhưng mà thật sự là một phần văn hóa ở đây ấy. Tuy nhiên không phải ai cũng vui vẻ với sự nổi tiếng này, vì khu phố ngày càng thu hút thêm nhiều du khách tò mò hơn là tôn trọng, dẫn đến tình trạng quấy rối, mất trật tự và gia tăng tội phạm. Chính vì thế vào tháng 5 năm 2023, chính quyền Amsterdam đã mạnh tay đưa ra một loạt quy định mới, bao gồm cấm hút cần sa nơi công cộng này, quán bar phải đóng cửa lúc 2 giờ sáng, người hành nghề không được đón khách sau 3 giờ và đang xem xét bắt buộc các cô gái phải kéo rèm kín để không show hàng ra đường nữa. Ngoài ra, một đề xuất gây tranh cãi khác là khách hàng phải đặt lịch trước qua mã QR chứ không được tiếp cận trực tiếp các cô gái qua kính như là trước nữa. Tất nhiên thì các lao động tình dục phản đối gay gắt rồi. Họ cho rằng cách làm này khiến họ mất quyền chủ động, khó đánh giá khách hàng và có thể kém an toàn hơn. Vậy nên câu chuyện phố đèn đỏ vẫn đang tiếp diễn giữa mong muốn dọn sạch hình ảnh du lịch và bảo vệ quyền lợi của những người đang hành nghề hợp pháp. Quốc gia có hãng hàng không hoạt động lâu đời nhất thế giới. Nói đến Hà Lan mà không nhắc đến KLM thì thật là thiếu sót lớn. Đây là hãng hàng không quốc gia, tên đầy đủ là như này, tên khá là dài và khó đọc, nhưng đó lại là một biểu tượng hàng không khi là hãng hàng không còn hoạt động với tên gọi gốc lâu đời nhất trên thế giới. Hãng này ra đời từ năm 1919 và chỉ 8 tháng sau đó đã thực hiện chuyến bay thương mại đầu tiên từ London đến Amsterdam. Nói thật lúc đó mà bay được như vậy thì cũng đáng nể lắm rồi. Vào năm 1924 thì KLM còn khai thác chuyến bay đầu tiên đến Batavia, tức là Jakarta bây giờ. Đây là chuyến bay dài nhất thời đó, trước cả Thế chiến II luôn. Thời hoàng kim thì KLM thuộc top 3 hãng lớn nhất thế giới, chỉ xếp sau Pan Am và Imperial Airways. Rồi đến năm 1946 lại thêm một cột mốc nữa, KLM trở thành hãng hàng không châu Âu đầu tiên bay thẳng sang New York. Hiện tại thì trụ sở chính của KLM đặt tại Amstelveen với trung tâm hoạt động tại sân bay Amsterdam Schiphol gần đó. Nó còn là thành viên sáng lập của SkyTeam và vẫn đang bay nhảy khắp nơi với hơn 170 điểm đến toàn cầu. Đội máy bay xịn sò và tiêu chuẩn an toàn cũng thuộc hàng top. Quốc gia sở hữu vườn hoa lớn nhất châu Âu. Nếu bạn là fan cứng của hoa, đặc biệt là hoa tulip thì không thể bỏ qua Keukenhof, hay còn được mệnh danh là khu vườn của châu Âu. Nó tọa lạc ở thị trấn Liege của Hà Lan và đã chính thức mở cửa từ tận năm 1949 với mục đích ban đầu là để show hàng các loài hoa nổi bật nhất của xứ sở cối xay gió. Chỉ một năm sau, tức là năm 1950, vườn hoa này đã đón ngay khoảng 236.000 lượt khách ghé thăm. Đến nay thì Keukenhof không ngừng lên hương khi đón 1,4 triệu khách vào năm 2023, trong đó khoảng 80% là khách nước ngoài, mà còn là vườn hoa lớn nhất châu Âu, đồng thời lớn thứ 2 thế giới, chỉ chịu thua khu vườn kỳ diệu ở Dubai thôi. Bạn thử tưởng tượng nhé, cả khu vườn rộng đến 32 ha, mỗi năm trồng đến 7 triệu cây hoa, nghe mà mỏi tay thay người trồng. Nhưng mà thực ra thì toàn bộ khu estate rộng đến 250 ha, có cả hơn 16 công trình kiến trúc được bảo tồn như lâu đài, nhà cổ vân vân. Điểm hào hứng nữa là vườn được chia ra thành 5 khu và mỗi khu thì lại được đặt tên theo các vị vua và hoàng hậu Hà Lan, sang chảnh từ cái tên luôn.
Không chỉ có tulip vốn là gương mặt đại diện mà khi đến đây bạn còn được ngắm cả dạ lan hương, thủy tiên vàng, hoa hồng, cẩm chướng, hoa diên vĩ. Tóm lại là một cuộc catwalk hoa hoành tráng luôn. Tuy khuôn viên mở quanh năm nhưng mà lễ hội hoa Keukenhof chỉ diễn ra trong 8 tuần, từ giữa tháng 3 đến giữa tháng 5. Trong thời gian ngắn ngủi ấy thì hơn 1 triệu người đã kéo đến để chiêm ngưỡng. Và đúng là không hổ danh là một trong những điểm hút khách bậc nhất Hà Lan. Giữa tiết xuân mát mẻ, tràn ngập sắc hoa, ai đến đây cũng phải công nhận là vừa chill vừa đẹp, cứ như lạc vào giấc mơ vậy. Quốc gia đầu tiên hợp pháp hóa hôn nhân đồng tính. Thêm một điểm cộng siêu to cho Hà Lan khi là quốc gia đầu tiên trên thế giới hợp pháp hóa hôn nhân đồng tính, và điều đó diễn ra từ năm 2001. Chính phủ nước này cho rằng ai cũng có quyền sống không bị bạo lực và phải được bình đẳng trước pháp luật, dù bạn yêu ai đi chăng nữa. Từ đó các cặp đồng tính được quyền kết hôn, ly hôn và thậm chí là nhận con nuôi như bất kỳ cặp đôi dị tính nào. Theo số liệu thì chỉ trong 6 tháng đầu tiên sau khi luật có hiệu lực, đã có gần 2.500 cặp đôi đồng giới đăng ký kết hôn, trong đó có khoảng 1.400 cặp nam và 1.075 cặp nữ. Tới giữa năm 2004 thì con số này vượt ngưỡng 6.000 cặp, một con số không nhỏ cho thời điểm đó. Tuy nhiên có một plot twist nhỏ, đó là quyền kết hôn lại không tự động áp dụng cho các thành viên hoàng gia, dù kết hôn đồng tính hay là không đồng tính. Nếu mà họ muốn kết hôn thì vẫn phải xin phép nghị viện, mà nhiều người thì không thích phiền nên là đành từ bỏ vương miện để được yêu tự do. Chẳng hạn như là thân vương Fritzo từng bị loại khỏi thứ tự kế vị khi mà kết hôn với Mabel Whitcomb Smith vào năm 2004 mà không được quốc hội cho phép. May thay đến năm 2021 thì Thủ tướng Mark Rutte, một người luôn ủng hộ quyền LGBT+, đã tuyên bố rằng cả quốc vương hiện tại lẫn người kế vị ngai vàng hoàn toàn có thể kết hôn với người cùng giới mà không bị buộc phải thoái vị hoặc từ bỏ thứ tự kế vị. Đây là một bước tiến quan trọng trong việc hiện đại hóa quy định hoàng gia nhằm phù hợp với xã hội hiện đại, và luật pháp đã hợp pháp hóa hôn nhân đồng giới từ năm 2001. Làng cổ tích Zietron, nơi xe hơi là người ngoài hành tinh. Nếu mà bạn đang tìm kiếm một nơi yên bình đến mức nghe tiếng vịt kêu cũng thấy ổn ấy, thì chào mừng các bạn đến với Zietron, ngôi làng cổ tích không có đường cho ô tô. Làng này nằm ở tỉnh Overijssel với dân số vỏn vẹn là 2.795 người, nhưng lại nổi như cồn nhờ cảnh quan quá đỗi nên thơ. Bao quanh là hệ thống kênh đào dài khoảng 7 km, hơn 180 cây cầu gỗ bắc ngang, trông như là Venice phiên bản Hà Lan vậy. Thay vì xe cộ ồn ào thì phương tiện di chuyển chính ở đây đó là thuyền kayak, cano hoặc là thuyền thì thầm, loại xuồng điện chạy êm du, không gây ô nhiễm, cảm giác như sống trong thế giới cổ tích, nơi bạn chỉ cần thở thôi là thấy thư giãn rồi. Ngôi làng này vốn hình thành từ hoạt động khai thác than bùn, nhưng giờ đây đã trở thành điểm thu hút hơn 800.000 du khách mỗi năm, đặc biệt được yêu thích bởi du khách châu Á, trong đó có một lượng lớn đến từ Trung Quốc. Ở đây thì bạn có thể dạo bộ, đạp xe quanh làng, băng qua những con đường xanh mướt, len lỏi giữa các nông trại và cánh đồng yên bình. Không còi xe, không khói bụi, chỉ có tiếng mái chèo, tiếng chim và tiếng lòng nhẹ tênh. Pháo đài Pampus, hòn đảo thép bảo vệ Amsterdam. Nằm ở sông IJmuiden gần Amsterdam, pháo đài Pampus là một hòn đảo nhân tạo được xây dựng vào năm 1887, dài 205 m, rộng 164 m, hình bầu dục như một quả trứng luộc cắt đôi. Pampus là một phần trong tuyến phòng thủ Amsterdam dài 135 km, được dựng lên để bảo vệ thủ đô khỏi những cuộc tấn công thời chiến. Đặc biệt năm 1966, cả tuyến này được UNESCO công nhận là di sản thế giới, một lần nữa khẳng định rằng người Hà Lan không chỉ chơi lớn mà còn chơi đẹp nữa. Để tạo ra hòn đảo này, người ta đã cắm 3.800 cọc gỗ xuống đáy, sau đó đổ thêm 45.000 mét khối đất cát, đúng kiểu là xây lâu đài cát phiên bản công nghiệp nặng ấy. Trên đảo là tòa nhà 3 tầng cho binh lính ở, xung quanh là chiến hào rộng 8 mét và có hẳn súng phòng không. Tuy nhiên vào năm 1932, khi đê Asluidai hoàn thành, vùng biển quanh pháo đài không còn thông ra biển lớn nữa, khiến Pampus hết vai trò chiến lược và bị nghỉ hưu non. Sau Thế chiến II thì Đức tháo hết vũ khí trên đảo mang về làm sắt vụn, và đến năm 1952, Pampus bị bỏ hoang hoàn toàn. Mãi đến năm 2007, nơi đây mới được phục hồi và mở cửa cho khách du lịch. Ai muốn ghé thăm thì có thể đi phà từ trung tâm Amsterdam, vừa nhanh lại còn vừa mát. Tóm lại, sau một vòng dạo chơi bằng não quanh Hà Lan, ta mới thấy cái xứ bé hạt tiêu này đúng là có nội công thâm hậu thật. Nhỏ thì nhỏ thật đấy, nhưng mà sức hút thì không phải dạng vừa đâu. Vừa thực tế, vừa táo bạo, lại còn tinh tế trong cách người Hà Lan đối mặt thử thách và xây dựng cuộc sống.
Nhìn cái gì của họ, từ công trình, chính sách cho đến mấy câu chuyện đời thường cũng thấy chung một vai, đó là đổi mới không nghỉ ngơi, thử nghiệm không biết sợ và luôn ưu tiên con người lên hàng đầu. Họ không ham phô trương nhưng làm cái gì cũng gọn, chất, hiệu quả và bền vững. Hòa cái lợi cho xã hội, thiên nhiên, công nghệ vào chung một mớ mà vẫn mượt như bơ. Rồi nhìn sang cái cách họ quản lý đất nước, ta chỉ biết thốt lên, ước gì nơi mình cũng được như thế. Một quy mô linh hoạt, nhân văn, thích ứng nhanh như là wifi xịn. Mọi giá trị từ lịch sử cho đến hiện đại đều được chăm chút để lại dấu ấn rõ ràng, thể hiện ý chí của một dân tộc kiểu không được thì làm cho được. Nhờ vậy Hà Lan trở thành ví dụ sống động cho việc vượt qua giới hạn, bất kể là giới hạn tự nhiên hay xã hội đặt ra.